Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh đúc mặn nè. Phân bột dẻo dai và có độ mềm. Bánh này đặc biệt mình để qua ngày hôm sau, phần bột vẫn béo ngon và mềm dai nha. Rất là hấp dẫn luôn, với món bánh vừa dễ mà vừa ngon. Ăn cùng với phần nhân củ sắn, tôm thịt. Mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh này nha. Mình có chuẩn bị đây là 300g bột gạo, thì mình dùng bột gạo lọc, các bạn có thể dùng loại mịn cũng được. Tiếp theo là mình dùng 200g bột năng, thì tổng cộng hai loại này là 500g bột nha. 1 muỗng cà phê muối. Và mình có là 1 lít nước cốt dừa, thì các bạn dùng nước cốt béo thì bánh nó ngon. Pha bột luôn, mình sẽ cho lần lượt hai loại bột vô trong cái thau nè. 500g bột thì mình dùng 1 lít nước cốt dừa. Phần muối sẽ giúp cho bánh đậm đà hơn. Khuấy sơ đều hai loại bột và muối với nhau. Và mình sẽ lấy nước cốt dừa mình cho vô nha. Bánh đúc mặn miền Tây là phải béo nước cốt dừa, thì mình ăn nó mới đậm đà và ngon. Nước cốt càng béo thì bánh càng ngon. Còn nếu như các bạn không thích béo thì có thể thay bằng nước lọc cũng được, hoặc là sữa tươi không đường. Khuấy đều cho bột nó hòa tan kỹ. Tiếp theo là mình lấy nửa lít nước sôi nha. Các bạn sẽ cho trực tiếp vô bột luôn. Khuấy đều lên, giúp cho bột của mình nó không có bị lắng ở dưới đáy và bột nó nở nhanh hơn. Mình để 5-10 phút là bột có thể đem đổ bánh được rồi. Để bột ở đó, mình chuẩn bị cái khuôn 22cm. Lót ở bên dưới là miếng lá chuối hoặc là miếng giấy nến, rồi thoa dầu xung quanh khuôn. Đợi khi mà khuôn nó hấp nóng rồi thì bây giờ mình sẽ lấy bột. Mình sẽ đổ vô. Mình sẽ đổ bằng lớp cho nên là mình chia ra từng lớp. Nếu các bạn không thích đổ lớp thì cũng có thể đổ nguyên vô trong khuôn rồi mình hấp chín một lần cũng được nha. Đổ lớp thì mình hấp 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ mở nắp ra. Cái lớp mặt ở bên trên nó đặc rồi, mình cho tiếp cái lớp thứ hai lên. Thì khuôn này các bạn có thể đổ từ 4 cho đến 5 lớp. Mỗi một lớp thì mình hấp 5 phút. Cũng đừng có hấp lâu quá. Mình chỉ cần hấp 5 phút thôi là được à. Rồi mình cho tiếp những cái lớp kế lên. Và lớp cuối cùng thì các bạn sẽ hấp 15 phút cho bánh chín hẳn luôn. Sau 15 phút thì bây giờ cái khuôn bánh của mình nó đã chín rồi. Mình dùng cây tăm xăm vào giữa bánh, dở lên thấy không còn bột ướt là bánh nó chín. Lấy bánh ra và chờ cho bánh nguội. Tiếp theo thì mình dùng 200g thịt nạc, ở đây mình xay ra sẵn. 1 muỗng canh tôm khô mình ngâm nước ra cho nó nở ra, để chút nữa mình cho vô nó ngon hơn. Nấm mèo thì các bạn dùng khoảng 20g, ngâm nước cho nó nở luôn. Mình có một cái củ hành tây, một củ cà rốt, một cái củ sắn. Thì gọt vỏ sạch, rửa sạch. Hành, lá và ngò rí cho nó thơm nhương nha. Rồi bây giờ đi sắc hành luôn. Các bạn cắt giống như mình vậy nè, cắt cái hạt lựu nó nhanh lắm. Mình sẽ cắt lại hạt lựu cho nó đều nhau. Tiếp theo tới phần củ sắn, cắt những cái lát mỏng mỏng. Rồi cái mình cắt sợi lại. Xong rồi các bạn cũng cắt hạt lựu luôn, cho nó đều nhau với phần củ hành tây Cà rốt cũng tương tự, mình cũng cắt mỏng rồi cắt hạt lựu lại. Nấm mèo bóp rửa nước cho sạch rồi cũng cắt hạt lựu nhỏ luôn. Đây là tất cả các nguyên liệu mình đã làm xong. Bây giờ mình đi xào nhân nha. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình cho cái phần hành tây đã cắt nhỏ vô. Xào cho phần hành tây của mình nó săn thơm lên. Rồi lấy thịt mình cho vô xào. Xào nhân này khi mà cho thịt vô các bạn để lửa lớn nha, cho thịt nó nhanh săn thơm. Rồi cho củ sắn vô, cà rốt vô. Khi mà cho củ sắn và cà rốt vô thì các bạn hạ lửa trung bình thôi, để cho củ sắn của mình nó còn ra nước từ từ Cũng xào đều lên. Rồi bây giờ mình sẽ nêm nếm nha. Mình nêm vào đây đường, hạt nêm, dầu hào,
Rồi lấy cái phần nấm mình cho vô luôn, cho tôm khô vô, rồi xóc đều lên nha. Thì phần tôm khô á, các bạn có thể ăn nhiều thì mình làm nhiều, ăn ít thì mình làm ít. Mình chỉ làm 1 muỗng canh vung ngâm nước à. Rồi cho hành và ngò vô, cho thêm một ít tiêu xay nữa. Xóc đều phần nguyên liệu. Thì các bạn thấy củ sắn của mình nó chín là mình hả nêm gia vị và cho hành vô nha. Ở đây thì mình xào khoảng 5 phút rồi mình hả nêm á. Bây giờ đi làm nước mắm luôn. Pha vào đây 3 muỗng canh đường, 3 muỗng canh nước mắm, tùy theo loại nước mắm mặn nhạt mà các bạn dùng nha. Rồi mình cho vào 1 chén nước sôi để giúp cho đường và nước mắm nó tan. Khuấy đều lên cho nó tan ra. Rồi các bạn sẽ nặn chanh mình cho vô. Thích ăn chua nhiều thì cho nhiều. Đợi nước mắm nguội thì bằm tỏi ớt cho lên trên. Quay trở lại khuôn bánh. Bây giờ mình để được khoảng 2 tiếng đồng hồ rồi đó. Khuôn bánh nó nguội hẳn rồi. Mình bọc cái cây dao bằng màng bọc để lấy bánh cho dễ dàng, nó không có bị dính khuôn. Wow, nhìn cái ổ bánh rất là ngon ha. Nó có độ dai, mềm và có độ dẻo. Bánh đúc là phải có độ mềm, đừng có quá dai. Nếu mà dai quá thì nó thành bánh dai lợn á. Bọc cái cây dao chặn khía này để mình cắt cho nó dễ. Cái miếng bánh nó sẽ trơn láng, nó không có bị sần sùi. Cắt ra những cái thớ bánh nhìn cũng hấp dẫn hơn. Đây, cho các bạn xem sơ nha. Nó ra những cái lớp đều nhau. Cho nhân lên trên. Nếu như mà các bạn ăn từng phần á, thì mình cho vô dĩa rồi cái mình múc nhân lên trên luôn. Ở đây mình bài trí cho nên là mình sẽ cho trực tiếp lên trên bánh. Và thêm một ít ngò rí. Ăn cùng với dưa leo nè, sắc nhỏ, giá trụng hoặc là rau thơm, tùy sở thích từng người. Những cái thớ bánh mặn vừa dẻo vừa dai vừa mềm. Công thức của mình làm rất là chuẩn nha các bạn. Không cần phải thêm hoặc là giảm gì hết. Các bạn cứ làm tương tự như vậy sẽ ra được món bánh ngon cho gia đình thưởng thức. Hoặc với công thức này các bạn cũng có thể làm để kinh doanh nha. Mình đổ được rất là nhiều lớp luôn. Lớp càng mỏng thì bánh càng ngon. Rồi bây giờ mình sẽ múc vào chén để thưởng thức. Cho thêm một ít dưa leo và rau thơm. Chan thêm nước mắm chua ngọt lên. Thì nước mắm này á, mình thấy ăn rất là vừa luôn. Các bạn đừng có làm đậm quá là ăn nó sẽ bị mặn, không có ngon. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức bánh mặn với mình. Nước mắm thì chua chua ngọt ngọt nè. Bột thì béo nước cốt dừa. Có cái vị đậm đà cùng với phần nhân thơm ngon nữa. Giòn giòn. Vừa ngon vừa dễ làm thì mời các bạn cùng vào bếp để thử món bánh đúc mặn với mình nha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video của mình để kênh của mình phát triển mạnh mẽ hơn. Xin cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.